Anh muốn nói gì thì anh nói thẳng đi. Anh khoan đã. Anh về nói lại với bác gái giúp em. Mày nhớ mặt tao à? Thì tao đang lo chuyện đấy. Ý mày nói bệnh viện dưỡng lão à? Để bà ở đây như này làm sao được? Bây giờ mẹ đang đau đầu vì chuyện bà đang ở đây này. Nhá, cứ để bà ở nhà mình mãi này à? Tại sao lại không hỏi bà? Cuộc sống của bà từ bao giờ lại để hai người ngồi đây quyết định thay bà như thế?
Chắc được rồi đấy. Mình đi về nữa rồi. Ê. Đấy, cho cháu ngồi cạnh bà nhá. Ngồi đi. Vâng. Bán gì đấy? Cháu bán tranh. Vâng. Đấy, thằng học không bên nóc mà kéo đi kia để kiếm quả. Cháu chào bà. Em lấy quả mọng mọng ạ. Đây em lấy quả nào em nhặt nhặt đi. Em bắt vào đây. Một cái em được bán nhận cái đấy ra một chặt thì lấy chỗ làm chuồng lợn này. Bây giờ sao mấy con nào bé này em nhặt. Bây giờ nhá. Anh nhớ quá này sao ấy các bạn. Bây giờ là đâu em. là tàn phát được rồi, này láo được rồi. Đây cháu một cái cân nữa. Đây. Chào, mua cái chày sắt 2 cân em ạ. 50.000 em ạ. Cảm ơn nhé. Chị ơi, ăn thịt đau không? Ngon đấy. Tôi bán cho mày đi. Đó, tao muốn chanh à? Đã bán mất từng cây chanh này. Cháu bán 20.000 bà ạ. À, thế để cho bà một cân nhé. Vâng, bà nhặt đi ạ. Chanh ngon nhỉ? Vâng. Một con Cháu chanh. vừa hái xong đấy ạ. À, chanh con ngon, đẹp thế. Vâng. Đẹp mãi nhỉ? Chầm lắm mới được cái này này. Chịu khó. Đấy ngon này bà này. Chịu khó làm mới được cái này. Cân để con ạ. Cân bà. Cân luôn. Bà 20.000 ạ. Cảm ơn bà nhé. Chào bà. Bán được nhiều nhá. Ăn đi đâu đi em, cắt một nửa được. Em mua xanh nhỉ? Đây sao tiền cân đây nhỉ? Em bán 20.000 một cân ạ. Cô ăn mua xanh cho cô. Thế anh chọn gì ạ? Cô 3 cân. Đấy, con nhặt đi ạ. Con lấy con nhặt đi. Ăn cho một cân à? Là 1 cân rồi đấy cô ạ. 20.000 cô ạ. Cháu gửi. Cháu trả lại cho. Vâng. Cô nhắc đi đi. Đây 1 cân rồi đấy ạ. 30.000 ạ. Cảm ơn nhé. Bác mua 30.000 hả bác? Nào cũng có.
để cháu bóc cho bác nhá. Quả còn ngon đấy. Vâng ạ, đây cháu cần cho bác quả to mọng đi. Ra này ra. Ra. 30.000 được cân rưỡi bác ạ. Cân rưỡi bác này. 6 phẩy bác nhá. Vâng ạ. Đây là bác. Đây bác tiền 1 cân đấy chị bán 20.000 1 cân. Thế thì lấy nốt chỗ này đi. Lấy hết nhá. Vâng. Thanh mọng nước nhỉ? Ừ, chị vừa cắt xong đấy. 5.000 cân nước với ăn không? Cảm ơn nhé. Có lẽ mình phải cải tạo lại mặt bếp này cho nó sạch sẽ hơn. Bây giờ mình sẽ đi lấy nguyên vật liệu về để làm.
Như là bà. Ai? Ai? Ê, bà ấy đi mà ra thì cháu bóc cho. Nó kẹp lao lắm. Sơ chế xong khoai rồi, bây giờ mình tranh thủ đi bắc nồi cơm đã.
Mình sẽ nấu đồ ăn nhiều một chút để mình ăn được cả ngày luôn. Bích ơi! Anh đến đây có chuyện gì đấy ạ? Sao? Không có chuyện gì không đến đây à? Em có nói thế đâu anh ngồi đi, em đang nấu dở cơm ạ. Mày cứ làm đi kệ tao. Mày nấu cái gì đấy? Em nấu canh thôi anh ạ. Dạo sửa sang ghê nhỉ? Có gì đâu anh, hỏng đâu để em sửa ở đấy thôi ạ. Xem ra mình ở đây lâu dài nên mới sửa sang đẹp như này nhỉ? Thì em vẫn phải sửa thì em với bà có thể ở được chứ anh. Ừ, tao có nói gì đâu. Anh ngồi ghế đi ạ. Anh ngồi đi ạ. Này, Dạ. dạo này có tiền không? Anh hỏi làm gì ạ? Đang thiếu ít, cho tao vay mấy triệu. Anh cần tiền làm gì thế ạ? Bạn nó đang rủ đi chơi thiếu ít thì cho tao vay mấy hôm thì tao trả. Nếu để đi chơi thì em không có tiền cho anh vay đâu ạ. Cái gì? Thực ra thì em cũng đang thiếu, em chưa có xin được việc làm ổn định anh ạ. Tao vay thì tao có xin mày đâu. Em biết nhưng mà em không có tiền dư để cho anh vay. 1-2 triệu mày cũng không có á? Vâng, em không có ạ. Hay là mày có mày không muốn cho tao vay? Anh muốn nghĩ thế nào cũng được, nhưng em thực sự không có tiền. Mày đi làm ở thành phố bao năm mà có mấy triệu mà không cho tao vay được à? Có bao nhiêu thì em sửa nhà hết bấy nhiêu, tiền còn lại em còn phải để sinh hoạt và mua thuốc cho bà nữa. Suốt ngày bà? Từ ngày mày về đây giờ suốt ngày bà hả? Bà? Tại bà đang ốm, em để tiền mua thuốc cho bà thì có gì mà không đúng. Tao không bảo sai đâu. Tao vay mày có mấy triệu mà làm như tao lấy hết tiền mày ấy. Thì anh là anh em mới nói thẳng như thế. Nếu mà anh gặp chuyện khó khăn thật sự thì em sẽ nghĩ cách giúp anh. Chứ bây giờ tiền em còn phải để mua thuốc cho bà nữa. Mày đừng mang bà ra dạy đời tao. Em không dạy đời anh, em không có thì em bảo em không có. Mày không có tiền mà mày sửa nhà được từng này tiền gì đâu ra? Đấy là chuyện của em kiếm được bao nhiêu em dùng vào việc gì, em không có nghĩa vụ phải giải thích với anh. Ghê nhỉ, đi thành phố mấy năm về mà thay đổi ghê gớm nhỉ? Em vẫn vậy thôi, chỉ là tiền để mua thuốc cho bà em sẽ không đưa cho ai để đi chơi đâu. Được, đúng rồi, chồng có gái ngoan là bà có khác. Anh nói em thế nào cũng được nhưng mà anh đừng có lôi bà vào chuyện này. Sao tao không nói? Mày về đây mày chăm bà mấy hôm mà sửa được cái nhà mày bắt đầu tinh tướng à? Em chưa bao giờ nghĩ mình giỏi, em cũng chẳng cần chứng minh với anh điều gì cả. Thì mày sửa cái nhà đẹp này tao tự tưởng cái nhà riêng của nhà mày. Ý anh là gì? Anh muốn nói gì thì anh nói thẳng đi. Được, mày muốn tao nói thẳng cái gì? Mày đừng có đắc ý vội. Em đắc ý chuyện gì? Mày nghĩ về đây mày chăm bà mày sửa cái nhà này, cái nhà là của mày à? Em chưa bao giờ nói căn nhà này là của em. Mày biết thế thì tốt. Căn nhà này mày muốn ở muốn sửa với tao ở trước sau gì nó thuộc về tao thôi. Lại là mẹ anh. Đúng thì sao? Lần trước bác cũng đã sang tận đây nói hai bà cháu em chỉ đang ở nhờ. Hôm nay đến lượt anh sang nói căn nhà này sẽ thuộc về anh. Vậy em hỏi anh, dựa vào đâu mà anh nói thế? Mày không cần biết. Nếu anh không biết thì đừng có đứng trước mặt em mà khẳng định.
Mày giỏi lắm. Em chưa nói hết. Em chưa từng tranh giành căn nhà này với bất kỳ ai. Em sửa nó vì lúc em đưa bà về đây căn nhà đã xuống cấp đến mức gần như không thể ở được. Em làm bếp để bà có chỗ ăn cơm. Em sửa cửa để tối bà được ngủ yên. Em trồng rau để hai bà cháu bớt một khoản tiền chi phí. Nếu ngày mai có người chứng minh được căn nhà này thực sự thuộc về họ, em sẽ nghe. Nhưng không phải cứ một người đến ở nhờ rồi người khác lại đến nói sau này là của tao thì em sẽ cúi đầu tin ngay. Mày thách tao đấy à? Không, em chỉ muốn mọi chuyện được rõ ràng. Được, mấy cái mày miệng đi rồi có ngày mày sẽ biết. Anh khoan đã. Anh về nói lại với bác gái giúp em. Em chưa bao giờ có ý định chiếm căn nhà này, nhưng mà đây là nơi bà đang sống. Chuyện của người lớn thế nào em chưa biết, nhưng mà đừng có lấy chuyện mái nhà của một người già ra để dọa em. Mày cứ chăm bà tốt đi, còn căn nhà này sau này sẽ biết. Mày nhớ mặt tao. Mày còn lắm lời tao. Lần trước khi bác Tranh nói hai bà cháu mình đang ở nhờ, mình đã cố không nghĩ nhiều. Nhưng hôm nay đến anh Vinh cũng khẳng định rằng sau này căn nhà sẽ thuộc về anh ấy. Nếu họ thực sự biết một chuyện gì đó mà mình chưa biết thì sao? Mình không sợ mất những gì mình đã bỏ công ra sửa sang. Tiền rồi mình có thể kiếm lại, công sức rồi mình cũng có thể làm lại. Nhưng mà điều mình sợ nhất là một ngày bà trở về và mình phải nói với bà rằng hai bà cháu mình lại không còn một nơi gọi là nhà nữa. Thôi, mình sẽ không nghĩ nhiều nữa. Mọi chuyện đến đâu rồi sẽ đến. Không biết là giờ này bà đã ăn cơm chưa?
Bà có ăn được nhiều không? Mình ăn cơm xong mình sẽ sang thăm bà. Mà thôi, mình sợ là sẽ làm phiền hai bác. Mình biết bác Ngọc đưa bà về vì bác thương bà. Bác cũng muốn tự tay chăm sóc mẹ mình. Thế nên dù có nhớ bà, mình vẫn phải tôn trọng quyết định của bà. Bởi vì bà không phải của riêng mình. Bà còn có các con, có những người thân khác thương bà theo cách của họ. Nhưng mà nói không lo thì chắc là mình đang tự lừa mình. Sức khỏe của bà vẫn chưa thật ổn định. Thuốc phải uống đúng giờ, ăn uống cũng phải để ý. Có những hôm bà chỉ nói một câu: bà không sao đâu. Có lẽ mình ở bên bà lâu rồi nên nhìn nét mặt bà thay đổi một chút, mình cũng nhận ra rằng bà đang mệt. Cũng chưa muộn lắm, hay là làm việc xong mình sang thăm bà một chút nhỉ? Thật ra từ lúc ăn cơm mình cũng đã nghĩ đến chuyện sang thăm bà rồi. Không biết tối nay bà ăn được nhiều không? Thuốc bà đã uống chưa? Hay bà lại sợ làm phiền mọi người, rồi có mệt cũng chẳng nói? Hay là mình cứ đi sang thăm bà một chút nhỉ? Mình cũng không định ở lâu. Mình sang thăm bà một chút thôi. Nếu thấy bà khỏe rồi mình sẽ yên tâm rồi về. Rau muống tốt quá. Lát nữa mình sang mình sẽ cắt cho bà và hai bác một ít. Không biết là bà và hai bác có cần không? Nhưng thôi kệ, mình cứ mang sang.
Mẹ này, Gì? bà định ở nhà mình đến bao giờ mẹ? Sao tự nhiên mày lại hỏi thế? Thì con hỏi thôi, mới nay bà ở đây thì còn gì nữa. Thì bố mày đưa bà về đây thì mẹ biết làm thế nào? Nhưng bố định để bà ở luôn đây à? Chắc thế. Hôm đưa bà về đây bố mày chả nói rồi còn gì nữa. Bố mày bảo là để bà ở đấy một mình không yên tâm. Để đây thì ai chăm? Bố đi suốt, con đi suốt, thì lại đến mẹ thôi. Thì chả tao thì ai? Thì mấy hôm nay mẹ kêu mệt được gì nữa. Bà già rồi, ăn uống, thuốc thang thì cũng phải để ý. Không nếu xảy ra chuyện gì thì ai biết làm thế nào. Đấy, con đang nghĩ đến chuyện đấy. Bố cứ nghĩ đón bà về là xong, nhưng bố có ở nhà chăm đâu. Mày nói nhỏ thôi, bà đang nằm trong kia kìa. Thì con nói sai à? Không phải sai, nhưng mà sao đấy cũng là bà nội mày. Thì là bà nội lên con mới nói. Để bà ở đây như này làm sao được. Bằng này rau chắc đủ rồi. Bây giờ mình sẽ mang luôn sang cho hai bác và bà, không có làm muộn mất. Hôm trước bà chống mặt phải không mẹ? Ừ, sáng hôm nọ bà đứng lên loạng choạng, suýt nữa ngã, may còn có tao ở đấy. Đấy, như hôm nào mẹ đi vắng thì sao? Không may bà ngã ở đấy thì mọi người mới biết thì ai chịu. Thì tao đang lo chuyện đấy. Bây giờ bà già yếu rồi, để một mình ở đấy thì ai chịu. Thế mẹ nói bố chưa? Nói rồi, bố mày bảo là cứ từ từ rồi tính. Bố nào chả thế. Cứ thương bà đón về sau đấy như nào chả cần biết. Mày đừng có nói bố mày như thế. Bố mày cũng chỉ vì thương bà nội mày thôi. Thì con gọi bố không thương bà nội đâu. Nhưng thương bà thì phải thực tế chứ. Đưa bà về đây rồi cả nhà cứ xoay quanh bà mãi làm sao được. Thật ra mẹ cũng nghĩ định thuê người về đây để chăm bà. Thuê người á mẹ? Thì có người ở nhà với bà thì bố mẹ đi làm thì cũng yên tâm hơn. Mẹ nghĩ thuê người chăm bà mà rẻ à? Mà mẹ cũng chưa biết làm thế nào. Mà mẹ thuê người về mà không biết chăm người già thì cũng thế. Thì mẹ tìm người có kinh nghiệm. Con thấy không ổn đâu. Thế theo mày thì phải làm thế nào? Con nói mẹ đừng giận nhé. Ừ, nói thì mày cứ nói đi. Con nghĩ mình tìm cho bà một chỗ chuyên chăm người già. Ý mày nói bệnh viện dưỡng lão à? Vâng. Không được, bố mày mà biết thì lại làm ầm lên. Mẹ cứ nghe con nói đã. Con bảo ông bà đi bỏ đâu. Ở đấy người ta có người chăm sóc bà ngày. Có giờ ăn giờ nghỉ, có người theo dõi sức khỏe cho bà. Ở nhà mình có ai làm được như thế đâu. Nhưng không biết bà có chịu đi không? Mẹ chưa nói làm sao biết bà có đi hay không. Nhưng mà bà sống ở đây cả đời rồi, tuổi này rồi, không biết đến chỗ người lạ bà có chịu đi không? Thế cứ để bà ở nhà mình mãi hả mẹ? Mẹ thử nghĩ xem. Hôm nay bà chóng mặt, mai bà ngã. Ngày kia bệnh này lại hơn. Lại phải đưa đi viện, rồi bố lại trách mẹ. Mày làm như thể mẹ không chăm bà ấy. Con đâu có nói thế. Vì mẹ chăm bà nên mẹ mới mệt. Mấy hôm nay có bà ở đây, mẹ cũng chẳng làm được việc gì. Thì con mới bảo mẹ phải tính lâu dài, chứ không phải một vài ngày. Mà còn cái Bích nữa. Nó có liên quan gì? Hôm nay con vừa sang căn nhà đá của nó đấy. Mày sang đấy làm gì? Con sang đây có việc. Việc gì? Việc của con. Vì con thấy nó sửa sang căn nhà đấy đẹp đấy. Khác trước rồi. Thì mẹ cũng nói với nó rồi. Thế mẹ nói gì với nó? Mẹ nói cho nó biết, bây giờ chỉ ở đấy thôi.
đừng có nghĩ cứ sửa sang rồi sau này thành nhà của nó. Con cũng nói thế. Mày nói với nó rồi à? Vâng. Mày nói với nó làm gì? Chuyện đấy để cho người lớn giải quyết. Con chỉ nhắc nó thôi, nó còn mạnh miệng lắm. Nó còn hỏi con dựa vào đâu mà nói căn nhà ý sau này là của con. Mày đừng có mà gây chuyện với nó. Con có gây chuyện đâu, mẹ cũng nên tính đi. Bây giờ bà ở đây, nó ở bên kia, sửa sang căn nhà rồi sau này khó nói. Chuyện căn nhà thì để sau. Bây giờ mẹ đang đau đầu về chuyện bà đang ở đây này. Thì hai chuyện đấy cũng liên quan với nhau còn gì nữa. Liên quan thế nào? Nếu như bà cứ đi về với cái Bích thì nó lại nghĩ căn nhà đấy là của nó. Mày đừng có chỉ nghĩ đến căn nhà, dù sao cũng là bà nội của mày. Con biết, nhưng mình cũng phải tính trước. Nếu bà vào một nơi có người chăm sóc tử tế, bố mẹ không phải vất vả, con cũng yên tâm. Mà cái Bích cũng chẳng có lý do gì để lấy chuyện em bà ra để nói nữa. Mày nói câu đấy chẳng nghe được đâu. Thì con chỉ nói mẹ thôi mà. Nhưng chuyện này phải nói trước với bố mày. Mẹ mà nói thẳng là bố không đồng ý đâu. Không đồng ý cũng phải nói, chứ không để tự nhiên mà đưa bà đi được. Thì mẹ cứ tìm hiểu đi, chỗ nào chăm sóc tốt thì mình bảo bố. Để mẹ suy nghĩ đã. Mẹ cứ nghĩ đi, con nói thật đấy. Con nghĩ mình tìm cho bà một chỗ chuyên chăm người già. Nhưng chuyện này càng phải lâu càng khó giải quyết. Mẹ quyết thì mẹ quyết đâu đi. Mẹ để bà ở đây, nhưng mẹ chỉ đâu đâu. Mẹ biết rồi, nhưng sợ bố mày không đồng ý. Bây giờ mình phải tính trước, tìm được chỗ rồi mới nói. Nhưng mà còn bà? Bà thì tính sau. Không được, bây giờ phải hỏi bà. Mẹ hỏi bà, có bao giờ bà chịu đâu. Cứ tìm chỗ trước đã. Chả nhá, cứ để bà ở nhà mình mãi này à. Con nói mẹ phải tin con. Tại sao lại không hỏi bà? Cuộc sống của bà từ bao giờ lại để hai người ngồi đây quyết định thay bà như thế?